bộ phim Mặt nạ hoa hồng. Mạnh Sen khoan đã. Mạnh Sen đừng bỏ em mà. Mạnh Sen à, anh làm ơn nghe em giải thích đi. Thật ra Đủ chuyện rồi, là... đi. Sao những chuyện cô gây ra cô còn muốn tôi nghe cô nói sao? Cô làm ơn tránh xa tôi giùm đi. Em không cố ý lừa dối anh đâu. Theo như bác sĩ nói là em đã có thai với anh rồi. Kết quả ban đầu của ông ta nói là như vậy mà. Nhưng mà đã có chuyện xảy ra. Ý cô là gì nữa đây? Không lẽ bác sĩ chuẩn đoán sai sao? Đúng vậy, Mạnh Sen chính họ đã chẩn đoán nhầm. Vậy bác sĩ tìm được cái quái gì trong bụng của cô vậy hả? Thay vì là một đứa bé thì là một cái gối trong bụng cô à? Mạnh Sen à, làm ơn nghe em nói. Mạnh Sen à, họ nói là trong buồng trứng của em có một khối u. Và khối u này là ác tính. Cho nên chính vì như vậy mà em đã bỏ nó. Nhưng mà anh yên tâm đi, em vẫn còn có cơ hội sinh con. Mạnh Sen, em xin anh đó, làm ơn tin em đi, em không cố ý lừa anh đâu mà. Anh có biết bác sĩ đã nói gì với em không? Em có thể sẽ chết chỉ vì cái khối u ở trong buồng trứng. Lúc đó em sợ lắm Mạnh Sen. Em cứ nghĩ là mình phải chết rồi đó. Lúc đó em thật sự nghĩ là Nếu như có cuộc thi người nói dối của năm, tôi giao huy chương vàng cho cô. Thưa ông, tôi đến đây xin ý kiến ông. Muốn xin phép ông cho tôi được nghỉ phép vài ngày. Tôi có một số việc quan trọng cần phải giải quyết. Chỉ về việc cá nhân thôi. Chuyện cá nhân? Tại sao cứ bắt tôi phải nghe danh từ đó chứ? Cậu làm tôi liên tưởng tới chuyện này liên quan tới tình cảm hay là tình yêu? Có đúng không cậu Amada? Thưa ông, tôi không cần phải trả lời câu hỏi của ông đâu. Với lại tôi cũng không hiểu ông đang nói gì. Cậu có biết không, theo tôi nhận thấy thì chúng ta cũng khá là giống nhau. Có một vài điểm chung. Tôi chỉ hy vọng là cậu sẽ không giống như tôi, sẽ có nhiều may mắn khi tìm thấy tình yêu. Nhưng mà ông đã có một gia đình, một người vợ và một người con. Vậy thì ông còn đòi hỏi gì hơn nữa chứ, đúng không? Phải giành giật, phải lấy hết trái tim của mình để nắm giữ tình yêu. Đừng bao giờ bỏ cuộc, bằng không cuộc sống sau này của cậu coi như chấm dứt. Cứ thử đi, dù sao cậu cũng không hiểu đâu. Mạnh Sen, Mạnh Sen, em cầu xin anh đừng bỏ em mà Mạnh Sen. Em sợ lắm, anh đừng có bỏ em đi. Em giấu anh là vì em sợ mất anh thôi. Nếu như anh biết được sự thật em không có thai với anh thì chắc chắn anh sẽ bỏ rơi em. Em làm vậy vì không muốn mất anh. Em xin anh. Em thật lòng mà. Em xin lỗi anh. Mạnh Sen, đừng bỏ em mà. Nếu như cô nói với tôi cô không có thai ngay từ đầu, có thể bây giờ người tôi yêu sẽ chỉ là cô. Nhưng mà cô lại chọn cách biến tôi thành một thằng ngu. Hả? Bộ nhìn tôi ngu lắm sao? Hay đi à, tôi là con người mà, hay đi. Cô định lừa dối tôi tới khi nào đây? Mạnh Sen, Mạnh Sen, anh làm ơn nghe em nói đi. Mạnh Sen, Mạnh Sen à. Mạnh Sen, làm ơn mở cửa nghe em nói đi. Mạnh Sen, đừng có bỏ rơi em mà Mạnh Sen. Sao hả? Bây giờ mày vui chưa? Mày đi đâu tao chưa nói chuyện xong với mày mà. Chính mày đã hủy hoại cuộc sống của tao. Bây giờ mày còn muốn gì nữa mày làm luôn đi. Mạnh Sen, Mạnh Sen, anh đang làm cái gì vậy? Mạnh Sen,
dừng lại đi, anh sao vậy hả? Cô nghĩ cô còn lý do để trong nhà này sao? Con người cô không xứng đáng ở trong ngôi nhà này. Trời ơi, cô chỉ là kẻ ăn nhỡ đậu, không hơn không kém. Vậy mà còn tối ngày chắc chắn tôi không thấy mình quá đáng lắm hay sao vậy? Mạnh Sen, em rất hiểu lý do tại sao lại tức giận với em nhiều như vậy. Những lời anh nói lúc nãy chỉ vì quá tức giận thôi, có đúng không anh? Em biết là anh vẫn còn yêu em nhiều lắm. Sao? Cái gì? Trong đầu cô có não không vậy? Tôi đâu có bị mù tới lúc này vẫn còn yêu cô. Trời đất ơi, cô làm ơn tỉnh lại giùm tôi đi. Trời ơi, đừng theo tôi nữa, tôi không muốn nhìn thấy mặt của cô. Mạnh Sen, anh lôi em đi đâu vậy? Đau tay em quá. Cô còn hỏi tôi hả? Tôi phải đưa cô ra khỏi nhà của tôi. Buông em ra đi, buông ra. Nè, có chuyện gì? Mày lại điên nữa sao? Mày mạnh tay như vậy lỡ có chuyện gì với con mày thì sao? Hả? Có con không khí thì có đó. Không có con gì hết. Mày nói gì vậy? Không có con cái, không hề có thai, mà không có cháu đâu. Con cũng vậy. Con không hề có con ba à. Thật ra con đã nói gì vậy? Cô gái này lừa dối chúng ta, lừa dối cả nhà chúng ta. Cô ta chỉ giả bộ là mình có thai mà thôi. Cả nhà chúng ta bị lừa hết rồi. Cho nó đau khổ một lần thì nó mới biết làm đau người khác là như thế nào con à. Tại sao cô lại đối xử với chúng tôi như vậy? Hả? Tôi rất muốn nhìn thấy cháu của mình. Tôi chấp nhận cái gia đình này, chấp nhận người ta nói xấu mình cũng là vì cháu nội của tôi mà thôi. Thậm chí tôi còn cho cô ở đây, chuẩn bị cho cô lấy con của tôi. Hay đi làm ơn. Chỉ cần con nói với việc tất cả chỉ là hiểu lầm mà thôi. Dì xin hứa với con là sẽ đứng ra bên vực con ngay. Đi. Cô nghe chưa? Cô nói mẹ tôi nghe. Nói với mẹ tôi là cô đã biến cái nhà này thành đám rối để mà cô điều khiển. Nói cho mẹ tôi nghe cảm giác cô mang cái gối trong bụng là như thế nào. Nói đi. Ủa mà cái gối đâu rồi? Hả? Gối Tôi sao? ngu lắm sao? Cô đã lừa tất cả mọi người. Tôi thật sự rất tò mò. Cô lấy cái gối trong bụng cô ra đi. Đâu rồi? Nói thật là mẹ không thể tin chuyện gì đang xảy ra. Trời Không đất thể ơi. tin. Vậy có nghĩa là cô đang thao túng chúng tôi hay sao? Hả? Cô cố ý lợi dụng sự khao khát của một đứa cháu của vợ chồng tôi. Nghe đi. Cô đến từ hành tinh nào vậy? Cái hành tinh cô sống bằng lời giả dối hay sao? Ở đây có một mình con nói dối hả? Tại sao con là người duy nhất bị đổ hết mọi tội lỗi vậy? Con sẽ không làm như vậy nếu như con trai của chú anh ta không có cách hối răng qua mèo mỏ gà đồng đó. Đã bao nhiêu lần con nói với chú là Mạnh Sen anh ta có người khác rồi, nhưng chú có tin lời của con không? Hả? Vì chúng tôi hiền đó hay đi. Cho dù cô có khóc thêm 1000 lần đi nữa thì cô vẫn sẽ là một kẻ nói dối mà thôi. Cô nghĩ cô sẽ làm được gì chúng tôi sẽ tin cô nữa hay sao? Đúng vậy. Chính vì như vậy là con sẽ không dừng lại cho đến khi con chứng minh cho mọi người thấy những gì con nói luôn là đúng. Được rồi, hay đi. Đúng gì đâu. Cô tính làm gì tôi chứ? Tất cả những gì cô nghi ngờ là đúng hết đó. Đó có phải là những gì cô muốn nghe không vậy? Hả? Đúng đó. Đúng là tôi và cha anh ta có tình cảm với nhau. Chúng tôi rất hạnh phúc mỗi khi ở bên cạnh nhau. Tôi không có nghĩa vụ cũng như không cần xin phép cô, bởi vì tôi và cô không còn liên quan gì nhau. Angeline, con không thấy lúc này chính là lúc con dừng lại kế hoạch trả thù của mình rồi hay sao? Dù sao thì bây giờ bọn chúng cũng phải trả giá rồi. Vậy thì con cũng nên giải thoát cho con tim mình đi. Angelina, không lẽ con định phải chiến đấu với bọn chúng đến một mất một còn hay sao? Mẹ hy vọng không phải như vậy đâu. Vậy thì kế hoạch tiếp theo của con lên bọn chúng là gì nữa? Dù cho con có làm gì thì con cũng phải suy nghĩ thật kỹ có được không? Về phần mặt Sen, mẹ nghĩ đã đến lúc con nên quên nó mãi mãi đi. Nhưng mà kế hoạch tiếp theo của con là gì mới được chứ? Con tuyệt đối không được làm như vậy đâu.
Một ly nữa đi. Dạ thưa anh. Alo, Tôi nghe. cậu đang ở đâu vậy? Đúng vậy, từ nãy tới giờ sao không thấy cậu ra đây? Xin lỗi cậu, tôi có việc không tới được. Cậu tìm người nào khác để ăn ủi cậu đi nha. Dạ được rồi, tôi cúp máy đây. Cái gì? Alo? Sao vậy? Trời đất. Dì ơi, Tôi không tới đây để an ủi cô đâu. Cô cũng biết tôi không thích xem phim tình cảm mà. nhưng mà ở đây chỉ có một mình dì và con thôi. Dì làm ơn đỡ cô có được không? Tôi giúp cô được cái gì chứ? Tôi đâu có mang thai hộ cho cô được. Hả Heidi? Tôi đã từng bên vực cô, ủng hộ động viên cô. Nhưng mà cô đã làm cái gì? Chẳng phải cô cũng biến tôi thành một con ngốc hay sao? Cô xúc phạm tôi trầm trọng rồi đó cô gái à. Nhưng mà dì ơi, con thật sự không được lựa chọn. Dì làm ơn hãy giúp con. Trong nhà này chỉ có mình dì là thương con. Thôi đi mà Heidi. Ai nói với cô là tôi thương cô vậy? Ai nói chứ? Đúng là tôi từng bảo vệ cô, nhưng mà bây giờ ngay cả tôi mà cô cũng dám lừa gạt. Chấp nhận sự thật đi. Cô đã thua cuộc. Marcel đã có người phụ nữ khác. Tình nhân như cô thì mãi mãi chỉ là tình nhân mà thôi. Cô thua rồi Heidi. Thua thật rồi. Với lại tôi thấy hình như căn nhà này không còn có chỗ cho cô nữa. Nếu tôi là cô thì tôi sẽ cuốn gói đồ và đi ngay. Còn nếu như cô không đi, tôi sẽ kêu người tiễn cô một đoạn. Không. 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 Thời gian này đúng là rất khó khăn cho con, Marcel. Cho nên ba mới tới đây giúp cho con. Ba muốn là mình trở thành một người ba tốt, ít nhất là trong lúc này, để giúp cho con. Cho nên ba thật sự muốn xin lỗi con. Nếu như ba không phải là một người ba tốt, con hãy nghe ba nói ở đây. Từ giờ ba sẽ tốt hơn với con, có được không? Ba, con biết cuộc sống của mình chỉ có từ thất bại này cho tới thất bại khác. Mọi thứ con muốn là con cứ phải so sánh con người của ba. Ý con là nhìn ba đi. Ba rất là thành công, là một người tốt, là một người chồng tốt, và là một người cha tốt. Chẳng phải quá mỉa mai khi một con người như ba lại có đứa con như con. Con sẽ không bao giờ được như ba đâu. Con đã có một cuộc hôn nhân đổ vỡ, còn mất vợ của con. Cuộc đời con cứ như trò đùa vậy. Ngay cả con cái mà con muốn cũng không có. Cứ mỗi khi mà con nghĩ tới điều này, con thật sự không muốn mình được sinh ra trên đời này ba. Đủ rồi.
sao đâu. Mọi chuyện đều có cách giải quyết mà, yên tâm đi. Con nhìn con đi. Những gì xảy ra với con cũng giống như những gì con đã từng gây ra với Angeline thôi. Marcel, em có thai với anh rồi. Tại sao em là không cẩn thận chứ? Làm sao mà em biết cẩn thận chứ? Em đâu biết chuyện gì đâu Vì em mà. không biết mới bị dính bầu nè. Tại sao là vậy ha Angeline? Em là con gái mà, những chuyện này anh cũng phải dạy em sao? Tại sao lại tức giận với em chứ? Em cứ tưởng là vậy em có con với anh sẽ làm cho anh vui chứ, tại sao lại chửi em như vậy? Em có thai. Đúng vậy Marcel, em đã có con với anh rồi, cho nên anh không cần có con với Heidi nữa. Vậy không lẽ em muốn anh bỏ con của anh với lại Heidi? Có phải em đang nói dối anh không vậy? Marcel, em có thai thật mà. Nếu anh muốn chúng ta hãy đi gặp bác sĩ đi. Ở đó bác sĩ sẽ cho anh thấy là em thật sự có con với anh rồi. Tại sao em có con với anh mà anh không vui vậy? Bởi vì anh không hề quan tâm đứa con mà em đang nói. Dù gì thì anh đã có con với Heidi. Vậy thì anh còn cần đứa con của em làm gì? Con nghĩ ông trời ngày ấy đang trừng phạt con đó ba. Đúng là con đã quá độc ác và nhiều lần đối xử không tốt với lại Angeline. Có thể suốt cuộc đời này con sẽ không bao giờ có con. Thật xui xẻo đó đứa trẻ nào làm con của con. Con không xứng đáng được làm cha. Angeline! Marcel, Angeline! Ra đây gặp anh đi! Anh cầu xin em mà! Em ra đây gặp anh đi! tại sao anh ấy gọi em là Angeline? Không lẽ anh ấy đã biết em là Angeline? Không, đừng có nghe anh ta chứ. Anh ta đang bị ảo giác mà thôi. Angeline! Marcel, anh điên rồi sao? Đừng có gây rối ở đây nè. Anh đi nhanh đi. Chanta! Mau ra nói chuyện với anh đi Chanta! Em ra nói chuyện với anh đi Chanta! Em đừng quan tâm tới hắn, em phải đi theo anh đi. Em có nghe anh nói gì không vậy Chanta? Chanta! Em có nghe anh nói gì không vậy? Ra đi gặp anh đi! Em đừng có để anh ta làm ảnh hưởng tới em. Đi nhanh lên nào. Chanta! Chanta! Anh cầu xin em mà Chanta! Chanta! Em không ra hay muốn anh chết ở đây vậy? Marcel, Marcel, Chanta! Chanta! Anh biết rồi. Là anh tạo nghiệp. Anh tạo nghiệp thì anh phải chịu như vậy thôi. Anh không muốn là bị mất em nữa đâu. Anh không muốn phải mất em như mất Angeline. Anh cần em rất nhiều Angeline. anh nhầm người rồi Marcel, anh làm ơn về đi. Anh say lắm rồi đó, đem kêu tài xế đưa anh Anh về. không hề say Angeline. Anh không hề say đâu. Anh biết là anh sai. Anh độc ác lắm có phải không? Anh không thể nào trách em được. Nếu như em không còn yêu anh nữa thì cũng dễ hiểu thôi. Nhưng mà anh xin em hãy nghe anh nói thật lòng đi. Angeline, em làm ơn đừng bỏ anh mà đi. Bởi vì em là người duy nhất mà anh có ngay bây giờ.
Chanta. Chanta, em có biết anh yêu em nhiều lắm không vậy? Anh biết anh đã từng làm nhiều chuyện rất xấu ở trong quá khứ chúng ta. Nhưng mà bây giờ anh đã thực sự biết lỗi của mình rồi em à. Chanta, anh yêu em. Anh yêu em rất nhiều. Chú ơi, chú ơi, nãy giờ con ngồi đợi chú về nhà. Con thực sự rất muốn nói chuyện với chú. Thật sao? Muốn nói dối tiếp hả? Chú làm ơn nghe con giải thích đi mà. Cô hủy hoại cái nhà này. Cô hủy hoại cuộc đời của con trai tôi. Con dâu tôi Angeline nó tự tử là vì cô. Anh biết chứ. Anh biết em không thể yêu anh. Nhưng mà anh thật sự rất yêu em mà, Chanta. Anh yêu em. Anh yêu em rất nhiều. Thôi được rồi Marcel. Tất cả những gì anh đang nói đều là không đúng. Cái này là do rượu nói đó. Chanta, anh cứ nghĩ là anh không biết thế nào là yêu hết. Nhưng bây giờ anh đã hiểu yêu em là như thế nào rồi. Anh thực sự rất cần em. Anh cần em mà. Hả? Nigel, Chanta, đi thôi. Anh đã kêu bảo vệ tới rồi. anh giúp em một tay đi. Em nghĩ là anh ta đã ngủ rồi đó. Được rồi, để anh giúp anh ta. Anh ta đâu còn làm gì được nữa. Cô mang được gì về đây ngoài những bi kịch chứ? Chính vì vậy mà con muốn xin lỗi chú. Con thành thật xin lỗi chú. Đem lời xin lỗi của cô xuống địa ngục luôn đi. Em tôi nói đúng, cô chỉ là một con cá đông lạnh. Tôi xin lỗi và tôi rất tiếc. Cô làm ơn nuốt hết những lời xin lỗi đó vào miệng của cô đi. Chúng tôi không phải những con rối, cũng không phải một trái chuối để cho cô ăn rồi quăng đi. Chú ơi, chú... Cô có cần lặp lại cho cô hiểu không? Cút đi. Cút đi, mau lên. Ra khỏi nhà tôi. Lập tức cút đi. Tới khi nào thì mới cho anh ta về nhà anh ta đi? Tại sao vậy? Tại sao cô ấy lại để cho hắn ta ở đây chứ? Chắc là cô ấy đang cố tình chọc tức con đây mà mẹ. Hắn sai thì kệ hắn đi chứ bắt bớ gì hắn phải đi tìm cho anh ta. Nigel, con đang bị cái quái gì vậy? Tại sao con lại bị ảnh hưởng bởi những hành động của Marcel chứ? Cô làm ơn tôn trọng người chủ trong gia đình của tôi. Chắc hẳn cô cũng đã nghe những gì mà chồng tôi Romeo đã nói rồi. Có vẻ đúng như tôi nói với cô, không còn chỗ đứng nào trong gia đình của tôi nữa. Ông ta muốn cô ra khỏi cái nhà này. Nếu như dì muốn đuổi tôi ra khỏi đây, tôi xin thề là tôi sẽ làm cho dì phải đau khổ tột cùng. Bây giờ tôi nghĩ tôi đang có một cách để cho ông Romeo không đuổi chúng ta đi. Ý của tôi, chúng ta là tôi và bà. Chúng ta? Ý cô là hai chúng ta sao? Cô nghĩ chuyện này vui lắm mà. Hay lại là một trò đùa ngu ngốc nào của cô nữa đây?
Lên Google tìm đi. Đúng. Tôi sẽ lên Google tìm cho bà nhé. Tôi chỉ cần đánh là làm sao để bạn có thể uy hiếp người mẹ chồng tương lai. Nếu không vì Chanta, tôi sẽ đá đít anh ra ngoài mà không hề thương tiếc gì đâu. Chanta đâu rồi? Alo. Chanta. Vậy hả? Được rồi. Vậy thì ngày mai anh sẽ gặp em. Anh đã sẵn sàng, cho dù chỗ đó là chỗ nào đi nữa. Anh biết rồi mà. Chị quên chúng ta cùng một phe sao? Chúng ta từng rất hợp nhau. Hay là bây giờ tôi đi nói với chú Romeo, trong suốt thời gian vừa qua chúng ta đã thông đồng với nhau. Thì cố gắng lắm rồi nhưng mà nó cũng bị gỡ bỏ. Chính xác đó. Chúng ta đã đặt một quả bom trong số của bọn họ rồi. Còn chắc chắn là Angeline cô ta sẽ không thể chối cãi. Em xin thề là em không cho bất cứ gì vào trong đó. Em không biết cái gì hết á. Tại sao lại như vậy? Tại sao cô lại du quan cho tôi chứ? Cô đã nghe ông Romeo nói gì rồi đó. Làm ơn đi Angeline. Hả? Sao mày dám? Tất cả đều có cách hết mà dì. Nếu như dì thật sự muốn tôi cuốn gói đồ đạc ra khỏi cái nơi này, thì tôi thề rằng tôi sẽ bắt bà phải đi theo tôi. Marcel. Hả? Nói chuyện một chút đi. Làm ơn lần sau anh có uống say như thế nào đi chăng nữa thì cũng đừng có tới đây để làm phiền Chanta nữa, có được không? Khoan đã, anh đã làm gì ở đây vậy? Đây là nhà của tôi. Tôi không cho phép anh làm phiền Chanta ngay trong nhà của tôi đâu, anh có nghe không hả? Nhà của anh à? Vậy thì Chanta đây để làm gì và cô ta tại sao lại đây? Tôi không có lý do gì để giải thích với anh và Chanta không cần thiết phải giải thích với anh đâu. Mẹ của tôi là cố vấn của cô ấy. Mẹ tôi là người đã kêu Chanta tạm thời ở nhà của tôi. Tôi nghĩ là sau khi anh biết như vậy thì có thể trả lại cho gia đình tôi sự yên tĩnh vốn có của nó được không? Thôi được. Dù sao thì tôi cũng nên quên đi, tôi là chủ của anh. Dù sao thì cũng xin lỗi vì đã làm phiền gia đình của anh. Tôi xin lỗi. Tôi không biết anh lại nghiêm trọng tới như vậy. Tôi không hề cố ý làm vậy đâu. Dù sao thì chuyện này cũng không xảy ra nữa. Tốt. Vậy nên hãy quên hết chuyện hôm qua đi và đi ngay, đừng xuất hiện nhà tôi nữa. Khoan đợi đã. Hình như đang làm quá vấn đề lên thì phải. Chẳng phải sau này chúng ta nên gặp nhau thường xuyên hơn, có phải không? Ý anh là sao hả? Anh không được chào đón ở nhà này đâu. Nhưng mà thật tiếc tôi phải nói, tôi là thích người phụ nữ ở trong ngôi nhà này. Nhưng mà anh không cần phải lo. Dù sao thì cũng xuất phát từ hai phía nên hãy tôn trọng quyết định của Chanta. Người tốt hơn sẽ thắng. Cùng cạnh tranh công bằng đi. Anh nói đó, tôi hy vọng là đúng. Được thôi.
Tại sao đêm hôm qua mà Sen anh ta không về nhà chứ? Cô phải trả lời câu hỏi đó của tôi cho anh ta. Nè, mấy người đang làm cái gì vậy hả? Tại sao lại gỡ bỏ nó chứ? Dạ, chúng tôi xin lỗi cô. Chúng tôi chỉ nhận lệnh để làm chuyện này thôi. Vậy ai kêu mấy người làm như vậy? Khoan đã. Nè, mấy người đưa hình của tôi đi đâu vậy? Nè, cái gì vậy? Sao lại để dưới đất chứ? Đợi một chút đã, làm ơn đừng có bước lên. Nè, đừng có bước lên. Cô bị điếc hay sao? Chanta, thì ra là cô. Tại sao cô dám làm như vậy chứ? Dám gỡ bỏ hình của tôi xuống đất sao? Con Chanta nó đâu rồi? Nói cho tôi biết đi, con Chanta nó đâu rồi? Ở đâu chứ? Còn nữa, tấm hình của tôi ở đó đâu rồi? Thực ra là ai đã gỡ bỏ nó xuống? Thưa cô, chúng tôi không biết. Khi chúng tôi tới đây thì tấm hình của cô đã bị gỡ xuống rồi. Thiệt vậy sao? Dạ đúng. Mau tìm nó rồi gắn lại chỗ cũ cho tôi nhanh lên. Dạ được. Nhìn cô Heidi hình như không còn bình thường. Cô có thấy đoạn phim trong triển lãm tranh chưa? Xấu hổ quá đi. Nhưng mà chẳng phải cô ta luôn muốn mình nổi tiếng. Cô ta không thể chấp nhận được sự thật là mình bị mất chồng. Mày nói cái gì chứ? Mày tưởng tao bị điếc hả? Tao nghe hết những gì mày nói. Tại sao lại không dám nhìn vào mặt tao? Mấy người vừa nói cái gì? Có ngon thì nói lại coi. Heidi, Mấy người đúng là ăn ở không. Có cái gì hay làm hay sao? tôi xin lỗi nha. Xin lỗi cái gì chứ? Mắc mớ gì phải xin lỗi cái lũ ăn cháo đá bá này hả? Tôi chính là người đại diện của Pearl. Tôi là người đại diện. Được rồi, cô nói đúng. Không ai Mày nhìn có cô như nhìn nữ tao hoàng đó của nghe cô rõ đâu. chưa? Chúng ta ra ngoài Nhớ có kỹ được mặt chưa? của tao đó. Cho tôi xin lỗi mọi người nha. Đi thôi, Khốn kiếp. đi ra ngoài Con thôi, nhau vô Heidi. nè. Đi thôi, được Đúng là rồi. đủ nhiều chuyện mà. Ăn ở không quá hả? Chúng ta đến nơi rồi. Em có chắc là chúng ta đi chơi đây không vậy? Anh không thích chỗ này hả? Không. Ý anh là có. Anh rất thích chỗ này. Em rất vui vì anh cũng cùng sở thích với em. Hầu hết mọi người chúng ta đều không thích đến những chỗ này. Em thật sự ganh tị với họ đó. Hả? Em nói như vậy Angeline, chúng ta về nhà thôi. Em thích trong đó hả? Trẻ con quá, chúng ta đi về nhà thôi. Để chúng bằng sen. Nếu như chúng ta có một đứa con trai và nó nói với anh là nó muốn nhảy với anh, như vậy thì anh sẽ làm sao hả? Không đâu, mấy trò chơi này chỉ dành cho lũ thất học mà thôi. Anh sao vậy chứ? Nếu như con của anh lại thích chơi những trò chơi ở đây thì sao? Không được. Anh không hề thấy có hứng thú gì hết. Không ai có thể buộc anh nhảy, ngay cả con trai của anh cũng như vậy. Nhìn lúc đó cứ như một thằng ngu vậy đó. Thôi đủ rồi, chướng mắt quá. Đi nhanh lên Angeline. Đi thôi Mặt Sen, em có thứ này cho anh xem. Anh thấy trò này có vui không? Hả? Trò này cũng thấy hay hay ha. Vậy hả Mặt Sen? Vậy thì anh nhảy thử cho em xem đi. Hả? Anh không nhảy đúng không? Thôi cũng được. Vậy nay chờ nhảy đi. Rất sẵn lòng. Dù sao thì em cũng biết là anh rất thích nhảy. Anh sẽ nhảy ngay. Sao vậy Mặt Sen? Anh để mình thua anh ta sao? Nói thật lòng là anh không biết phải nhảy như thế nào. Anh biết không Mặt Sen, trước đây em rất sợ bơi, nhưng mà sau đó em đã chiến thắng chính mình và đã biết bơi. Anh cũng sẽ giống như em mà thôi. Không biết bơi thì phải học bơi, nhảy thì học nhảy. Đối với một người đàn ông thành đạt thì không có gì sợ hết.
Chanta em sao vậy? Chanta em sao vậy? Chanta, còn gì nữa chứ? Ai kêu tối qua em mắc mưa rồi còn phải thức cả đêm để chăm sóc cho cái người đàn ông say rượu không biết được gì. Chanta, Anh đang ám chỉ tôi thì phải. không có. Chanta đến chút anh mua thuốc cho em nha. Tôi được rồi, để tôi đi. Chanta. Chanta. Mạc Sen à, em đang ở đâu vậy? Có lẽ giờ này nay trời đang đi khắp nơi tìm em. Chanta à, anh chỉ muốn em nghỉ ngơi thôi, được không? Em đừng lo lắng gì hết. Anh không có làm gì xấu tổn hại tới em đâu. Sở dĩ anh đưa em tới đây là vì anh muốn chăm sóc cho em. Tin anh đi, anh thật sự muốn chăm sóc cho em mà. Anh yêu em, Chanta. Không biết là em có tin không, nhưng đây là lần đầu tiên anh biết yêu là như thế nào. Em có khỏe không Chanta? Cũng lâu rồi. Anh muốn biết hiện tại em như thế nào Chanta. Anh muốn làm em hạnh phúc. Anh biết là em cũng muốn cho anh và mẹ được hạnh phúc. Nhưng điều đó sẽ không bao giờ xảy ra nếu như anh không có được em. Trước đây nếu như không có em, anh không biết cuộc sống của mình như thế nào. Chanta! Khi em mất tích, anh đã đi tìm em khắp nơi. Nhưng rồi anh tìm thấy một người khác. Anh đã cứu Angeline. Cô ấy là lý do khiến cho anh cảm thấy hạnh phúc, cho dù bây giờ anh đã mất em. Cô ấy là người đã mang cho anh nhiều hy vọng hơn. Cho nên anh sẽ trân trọng cô gái này, không để mất cô ấy một lần nữa đâu Chanta. Anh xin em. Anh xin em hãy chúc phúc cho anh tìm thấy tình yêu lần nữa. Tạm biệt tình yêu của anh. Mạc Sen. Anh yêu em, Chanta. Không biết là em có tin không, nhưng đây là lần đầu tiên anh biết yêu là như thế nào. Đáng lẽ ra tôi không nên tin những lời dối trá của anh. Anh lại bỏ rơi tôi một mình. Tôi có điên mới tin anh thêm một lần nữa.
Chào buổi sáng. Ủa, sao nhìn em lại không được vui? Hay em muốn anh nhảy điệu cha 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 hả? Thấy chưa? Nhìn em kìa. Anh yêu em. Anh chưa bao giờ hạnh phúc tới như vậy hết. Ý anh là sao? Hai người đang làm cái gì đó? Con đàn bà này đúng là không biết xấu hổ mà. Heidi, cô đang làm gì đây vậy? Anh nói tôi đang làm gì ở đây là sao chứ? Ngôi nhà này là của ai hả? Là nhà của tôi. Là quà anh tặng tôi mà. Mà xem, chúng ta đã từng rất hạnh phúc ở nơi này. Không lẽ đã quên nhanh như vậy sao? Anh thay đổi nhiều quá, em không nhận ra anh được nữa. Tôi đã nói chuyện này với cô rồi. Tôi đã nói tôi và cô không còn liên quan gì nhau mà. Tại sao chứ? Bởi vì tôi không cho anh đứa con, có đúng vậy không? Mau nói cho tôi biết đi. Có phải anh đã làm cho người đàn bà này có con với anh cho nên đã bỏ tôi, có đúng vậy không? Heidi, tôi không hề giống như cô. Tôi không giả vờ có thai để có anh. Tôi chỉ cần tình cảm thật sự của mình. Như vậy thôi cũng đủ có được mặt sen. Ủa, mày đang nói ai vậy hả? Đừng cố gắng làm gì nữa. Lúc trước tôi không đánh lại cô vì tôi tưởng là cô đang mang thai. Nhưng giờ thì không. Tôi sẽ cho cô biết sự lợi hại thật sự của tôi. Giờ tôi sẽ không nhường cô nữa. Heidi, làm ơn đi. Đừng làm cho chuyện này rắc rối thêm nữa. Làm ơn đi. Mạnh Sen, anh không còn yêu em nữa sao? Mạnh Sen, hay là bây giờ chúng ta hãy bắt đầu lại từ đầu nha anh. Chúng ta hãy quên hết những chuyện đã xảy ra. Anh chỉ cần quên con đàn bà đó là được rồi. Cô ta chỉ có chút nhan sắc thôi mà, phải không Mạnh Sen? Em sẽ luôn ở bên cạnh anh. Chúng ta đã gắn bó với nhau trong một thời gian dài. Còn cô ta, anh còn chưa hiểu con người của cô ta là như thế nào mà. Đừng để mất em chỉ vì một con đàn bà này thôi Mạnh Sen. Mạnh Sen, tại sao không trả lời câu hỏi của em? Anh làm ơn lựa chọn em và cô ta đi. Chọn em hay là cô ta? Angelina xin lỗi. Heidi khác em. Cô ta hoàn toàn khác em. Đó là lý do tại sao anh rơi vào tình yêu của cô ta. Được rồi. Chanta, Mạnh Sen, anh đừng có cản cô ta mà. Anh cứ để cho cô ta đi đâu thì đi đi. Quan trọng là anh đã chọn em rồi. Mạnh Sen, Anh không cần phải chọn ai hết. Dù sao chuyện này cũng không quan trọng. anh phải làm một lần cho tất cả. Nếu như anh phải chọn 100 lần hay là 1 triệu lần đi nữa, thì người anh chọn cuối cùng chỉ có em mà thôi. không. Không. Với các diễn viên chính Marian Rivera trong vai Angeline Santos, Chanta Gonzalez, Dennis Trin